Chào bạn, trong video hội viên hôm nay mình sẽ nói về hiện tượng Việt Nam bây giờ trong vùng Đại Trung Hoa. Mấy bạn chú ý là vùng Đại Trung Hoa, cho nên không hẳn là Trung Quốc mà là cũng bao gồm Đài Loan, Hồng Kông và những cộng đồng người Hoa. Và trước khi đi vào nội dung chính, mình phải nói rõ một điều là thật ra đối với đa số người Trung Quốc và người Hoa, ấn tượng đầu tiên về Việt Nam là liên quan đến kinh tế. Tức là kinh tế Việt Nam đang trong một giai đoạn là phát triển rất mạnh mẽ, là một lựa chọn đầu tư. Và vấn đề mà họ quan tâm nhiều nhất là Việt Nam có được thay thế chuỗi cung ứng của Trung Quốc hay không. Nhưng trong video này mình sẽ không nói về điều đó, tại vì đó không chỉ là một ấn tượng phổ biến trong vùng Đại Trung Hoa, cũng là một ấn tượng phổ biến trong các nước khác, cho nên không có gì đáng nói. Hiện tượng Việt Nam mà mình sẽ nói về trong video này là liên quan đến chính trị và văn hóa, và có thể tổng lại thành 3 hiện tượng: học sinh Trung Hoa, tiên phong cải cách, mô phỏng độc lập. Và những hiện tượng đó có lẽ là không thể phản ánh tình hình thực tế của Việt Nam, tại vì chúng đều là do người Trung Quốc hay người Hoa tưởng ra. Họ có mục đích của mình, họ là vì muốn giải thích tình huống của họ đang ở. Vai trò của Việt Nam là một mắt cưng để phản chiếu tình huống của họ. Cho nên nếu bạn thấy có nhiều thứ là sai sự thật, đó là rất tự nhiên. Thật ra mình cũng thắc mắc những hiện tượng có gì là không phù hợp với thực tế. Nếu bạn tiện, mời bạn để lại bình luận báo cho mình. Ok, đầu tiên là học sinh Trung Hoa. Mình phải chấp nhận rằng đó là hiện tượng phổ biến nhất khi người Trung Quốc nghĩ tới văn hóa Việt Nam. Tại vì nội dung của nó không yêu cầu người ta đi tìm hiểu sâu sắc, chỉ cần biết rằng Trung Quốc từng có thống trị Việt Nam, Việt Nam cũng có chào mừng Tết thì được rồi. Cho nên đó là hiện tượng phổ biến nhất, cũng là hiện tượng hời hợt nhất. Thông thường những người chỉ nhìn thấy hiện tượng này, họ thật ra không biết nhiều về lịch sử Việt Nam, thậm chí cũng không biết nhà lãnh đạo của Việt Nam bây giờ là ai. Cái mà họ nghĩ tới Việt Nam đa số là từ truyền thông Trung Quốc. Cho nên truyền thông Trung Quốc nói gì thì họ sẽ tiếp nhận một cách vô ý thức. Cho nên để tìm hiểu hiện tượng Việt Nam là học sinh Trung Hoa có nội dung gì, chúng ta chỉ cần biết ý tưởng và ý đồ của nhà nước Trung Quốc thì đủ rồi. Việt Nam là học sinh Trung Hoa, đó là một hiện tượng mà nhà nước Trung Quốc muốn tuyên truyền vào bây giờ. Giống như nhà nước Trung Quốc cũng muốn để lại ấn tượng là Nhật Bản và Hàn Quốc đều là học sinh của Trung Hoa. Ý đồ của nhà nước Trung Quốc là muốn để lại một ấn tượng là Trung Quốc là một văn minh lâu dài. Cốt lõi của văn minh này là Nho giáo. Việt Nam cũng là bị văn hóa Nho giáo ảnh hưởng một cách sâu sắc. Thậm chí trong ngày hôm nay, Việt Nam cũng rất yêu thích văn hóa Trung Hoa. Ngay cả bây giờ, Việt Nam và Trung Quốc có một số tranh cãi với lãnh thổ, nhưng trên bản chất, Việt Nam và Trung Quốc đều là thuộc về một văn minh giống nhau. Cho nên cuối cùng Việt Nam sẽ ủng hộ cuộc phục hưng của Trung Hoa dân tộc. Tuy nhiên, ấn tượng này là không phù hợp với thực tế, tại vì Nho giáo đã bị biến mất cùng với tầng lớp sĩ phu rồi. Cho nên trong thời hiện tại không có văn minh Nho giáo. Nhưng mà điều đó không quan trọng. Quan trọng là nhà nước Trung Quốc có thể làm người ta tin tưởng Việt Nam sẽ ủng hộ sự nổi lên của Trung Quốc, và thông thường họ sẽ đưa ra một số chứng cứ để ủng hộ ấn tượng này. Ví dụ có nhiều người Việt Nam du học ở Trung Quốc, có nhiều người Việt Nam học tiếng Trung, có nhiều người Việt Nam thích coi phim Trung Quốc, thích ngôi sao Trung Quốc, đặc biệt là Lý Tự Thất. Nhưng mà theo quan sát của mình, hình như đa số người Việt học tiếng Trung chỉ là vì muốn làm thương mại thôi, không có gì liên quan đến yêu thích văn hóa Trung Hoa, chỉ có liên quan đến yêu thích nhân dân tệ thôi. Và cũng có một điều là cũng có một số người Trung Quốc có sinh sống ở Việt Nam, họ có thể tự quan sát Việt Nam. Có một số người cảm thấy rằng ngay cả người Việt Nam thích coi phim Trung Quốc, nhưng nói chung người Việt Nam rất nghi ngờ, nghi kỷ Trung Quốc, cho nên người Việt Nam có yêu thích văn hóa Trung Hoa hay không ít liên quan đến người Việt Nam sẽ ủng hộ sự nổi lên của Trung Quốc. Và cũng có một số người họ có đôi mắt sắc sảo, có đưa ra lý do tại sao người Việt ghét Trung Quốc. Ví dụ ông này: tôi từng có đi thăm Việt Nam, có cảm thấy người Việt từ trái tim ghét người Trung Quốc, đặc biệt là người trí thức Việt Nam. Sau khi tôi suy nghĩ nhiều lúc, tôi biết rồi. Tôi từng có đi thăm Triều Tiên, nếu có một ngày nào đó nhà Kim sụp đổ, người dân Bắc Triều Tiên cũng sẽ ghét Trung Quốc. Bạn chắc là có thể hiểu biết được. Bình luận như vậy chắc chắn là không thể để lại trên mạng xã hội Trung Quốc, cho nên họ chỉ có thể để lại trên Twitter. Ở Trung Quốc, cư dân mạng không thể lên Twitter. Nói chung, hiện tượng học sinh Trung Hoa của Việt Nam là một công cụ của nhà nước Trung Quốc để tranh thủ lòng dân. Sau đó là tiên phong cải cách. Đa số người Trung Quốc sẽ không nghĩ tới hiện tượng này, tại vì đó yêu cầu một chút về ý thức chính trị và kiến thức chính trị, không phải mỗi người đều đủ điều kiện. Những người nhìn vào hiện tượng này đa số là những người bất mãn với tình hình Trung Quốc bây giờ, và vì muốn so sánh trình độ cải cách chính trị của Việt Nam với Trung Quốc.
bây giờ ý kiến đa số là thấy Việt Nam là tiến bộ hơn Trung Quốc, đặc biệt là sau khi Tập Cận Bình làm chủ tịch nước Trung Quốc. Và trong cộng đồng mạng tiếng Trung có lây lan một thông tin cho rằng thành tựu cải cách chính trị của Việt Nam có mấy thứ tiến bộ hơn Trung Quốc như sau. Tháng 4 năm 2006, Đại hội lần 10 Việt Nam tự tổ chức, hội nghị quyết định sẽ tiến hành cải cách theo bầu cử kiểu ngày ứng cử nhiều hơn ngày trúng cử. Năm 2010, Việt Nam tiến hành chế độ công khai tư sản. Năm 2016, Việt Nam tổ chức bầu cử toàn dân lần đầu tiên. Năm 2017, Quốc hội Việt Nam tuyên bố sẽ loại bỏ chế độ hộ khẩu. Tháng 11 năm 2019, Việt Nam loại bỏ quyền làm quan chức suốt đời. Năm 2021, Việt Nam thực hiện bầu cử toàn dân. Cũng có một thông tin lây lan vào năm 2021, Việt Nam cho phép tổ chức công đoàn. Theo bạn, nội dung ở trên là đúng hay sai? Đúng hay sai là mình không có tư cách bình luận. Dù sao, trong cộng đồng mạng tiếng Trung có lây lan nội dung như vậy. Ok. Thật ra ở Trung Quốc cũng có thực hiện bầu cử kiểu ngày ứng cử nhiều hơn ngày trúng cử. Cái này đã được thực hiện từ năm 1979 rồi. Theo quy định là ngày ứng cử phải nhiều hơn ngày trúng cử một ngày. Dù sao cũng có một chút sự cạnh tranh. Những người nói rằng Việt Nam có cải cách chính trị tiến bộ hơn Trung Quốc, ý đồ của họ là đừng suy nghĩ nữa, chắc chắn là không phải vì có kỳ vọng với Việt Nam. Họ là vì muốn làm nhục Trung Quốc bây giờ, kích thích một số cán bộ Trung Quốc nên theo kịp Việt Nam, thậm chí vượt qua Việt Nam. Nếu tình hình tập quyền của Trung Quốc cứ tiếp tục, thế trong tương lai sẽ lạc hậu hơn Việt Nam và bị người Việt Nam coi thường. Có một câu nói đùa cho rằng trong tương lai có lẽ là cô gái Thượng Hải sẽ vừa khóc vừa xin cưới với đàn ông Việt Nam. Điều đó là vì trong tương lai Trung Quốc sẽ quay trở về thời đại bao cấp, cho nên muốn tháo chạy đến Việt Nam. Những người tuyên truyền hình tượng Việt Nam kiểu này đa số là người Trung Quốc đã tự di cư đến nước ngoài rồi, hay là những người Trung Quốc đi theo chủ nghĩa tự do, cho nên sự tuyên truyền hình tượng Việt Nam này cũng có gây ra một số người Trung Quốc phản kích nếu là trong cộng đồng mạng hải ngoại. Thế họ sẽ trực tiếp nói rằng những cải cách chính trị Việt Nam đều không thật hay là đã bị phồng đáy thái quá. Trên thực tế vẫn có nhiều hạn chế. Quan điểm của họ vẫn là chủ trương rằng cải cách chính trị là một chuyện thiết yếu. Họ chỉ là phủ định Việt Nam có tiến bộ hơn Trung Quốc thôi, và cũng nghĩ rằng tất cả quốc gia theo chủ nghĩa xã hội đều là giống nhau. Còn nếu là trong cộng đồng mạng Trung Quốc, họ thì không thể chủ trương cải cách chính trị, tại vì nếu vậy thế bình luận của họ sẽ bị dư luận viên Trung Quốc xóa bỏ. Nhưng họ thì chấp nhận Việt Nam thực sự có những cải cách chính trị. Có lẽ là họ không thể lên Google, cho nên họ không thể xem xét tài liệu nước ngoài để tìm hiểu tình hình thực tế. Nhưng mà họ là nói rằng cải cách chính trị Việt Nam là một biểu hiện Tây hóa, và nếu tiếp tục Việt Nam sẽ có số phận của Liên Xô, tức là giải tán. Thế đó là đúng hay sai? Mình khuyên bạn đừng đi tranh cãi với người Trung Quốc, đó là lãng phí thời gian. Tại vì mục đích của họ không liên quan đến Việt Nam, họ chỉ là muốn bàn về một vấn đề là khi Trung Quốc càng ngày càng chuyên chế, Trung Quốc sẽ có một tương lai tốt đẹp hay không? Nói chung, hình tượng tiên phong cải cách của Việt Nam là một công cụ của những người Trung Quốc theo chủ nghĩa tự do để kích thích sự cải cách chính trị của Trung Quốc. Cuối cùng là hình tượng mô phạm độc lập của Việt Nam. Những người có nhìn vào hình tượng Việt Nam này, họ không phải là người bình thường. Họ là những người thiểu số mà có ý thức chính trị rất cao, chủ yếu là tập trung vào cộng đồng Đài Loan và người lưu vong Hồng Kông ở hải ngoại. Mục đích của họ tất nhiên là tranh thủ sự độc lập của Đài Loan và Hồng Kông. Họ là thấy Việt Nam là một mô phạm có thể xây dựng một chính quyền độc lập với Đế quốc Trung Hoa, và kết luận của họ là vì Việt Nam có văn hóa của mình, cho nên không bị Hán hóa, và trong đó yếu tố quan trọng nhất là chớ nông và chớ quốc ngữ. Những người nhìn vào hình tượng này, tất nhiên mục đích của họ không liên quan đến Việt Nam, mà là chỉ liên quan đến chủ nghĩa dân tộc của bản thân họ. Điều đó là giống với những người nhìn vào hình tượng là học sinh Trung Hoa và cải cách tiên phong của Việt Nam, đều là có mục đích của mình. Nhưng có một điều khác biệt là những người nhìn vào hình tượng mô phạm độc lập của Việt Nam, họ là thấy Việt Nam là một thầy giáo, mà không chỉ là một mác cưng hay công cụ tuyên truyền thôi. Cho nên họ có động lực đi nghiên cứu Việt Nam một cách chuyên sâu hơn. Thậm chí chúng ta có thể nhìn thấy một số tác phẩm chuyên môn nghiên cứu tại sao Việt Nam có thể thoát khỏi sự Hán hóa. Theo mình, nhà nghiên cứu mà có thể đại diện thành tựu của nghiên cứu này là một thầy giáo Đài Loan có tên là Tần Vi Văn. Ông ấy là một thầy giáo ở trường đại học thành công ở Đài Loan, là một nhà nghiên cứu của tiếng Đài Loan,
cũng là một nhà nghiên cứu của Việt Nam. Ông ấy nghiên cứu Việt Nam là vì muốn tìm thấy một công trình là có thể nâng cao địa vị của tiếng Đài Loan, tức là học theo tiếng Việt, phiên âm hóa tiếng Đài Loan, cũng là dùng chữ Latin để biểu đạt tiếng Đài Loan. Mục đích cuối cùng là sáng lập một ý thức là dân tộc Đài Loan là hoàn toàn độc lập với người Hoa và người Trung Quốc, nên có xây dựng một quốc gia của mình. Đúng rồi, ông ấy là người sáng lập chứng chỉ tiếng Việt của Đài Loan, có thúc đẩy sự giao lưu giữa Việt Nam và Đài Loan nhiều lắm. Cho nên từ nhà nước Việt Nam ban ra huy chương vào năm 2011, chúng ta có thể nhìn thấy ông ấy có xuất bản nhiều sách giáo khoa tiếng Việt ở Đài Loan. Cho nên nếu có ai thấy người Đài Loan nói tiếng Việt có gì kỳ lạ hay không tiêu chuẩn, đó là trách nhiệm của ông ấy. Ok, đối với ông ấy, bài học mà Đài Loan nên học nhất từ Việt Nam là loại bỏ chữ Hán, và vì đạt được mục đích này, ông ấy thậm chí có viết rằng có lẽ đó là chính trị không chính xác ở Việt Nam, tức là politically incorrect. Nhưng độc giả của ông ấy không phải là người Việt Nam, ok, là người Đài Loan. Ok, ông ấy có viết rằng nếu lúc đó quân Pháp chiếm lĩnh Đài Loan, nạp Đài Loan vào Indochina thuộc Pháp, thế lịch sử cận đại Đài Loan sẽ thay đổi nhiều. Sự thay đổi này không nhất định là một chuyện xấu cho Đài Loan. Ví dụ nếu nước Pháp thay thế Nhật Bản trở thành người thống trị Đài Loan lúc đó, nước Pháp sẽ thực hiện chính sách thoát Hán, tức là phi Hán hóa. Ok, giống như ở Việt Nam, ý là nước Pháp sẽ loại bỏ chữ Hán và dùng chữ La Mã, tức là chữ Latin. Chính sách như vậy sẽ giúp đỡ nhiều lắm cho Đài Loan thoát ra vùng văn hóa chữ Hán và xây dựng một truyền thống mới là dùng chữ La Mã viết tiếng mẹ đẻ Đài Loan. Nói chung, hình tượng mô phạm độc lập của Việt Nam là một ví dụ để thuyết phục người ta rằng ngay cả loại bỏ chữ Hán nhưng cũng không ảnh hưởng đến sự chuyển giao của truyền thống, thậm chí có giúp ích xây dựng quốc gia của mình. Tại vì bây giờ ngay cả Việt Nam đã loại bỏ chữ Hán rồi nhưng cũng không có vấn đề gì cả. Ok, xin để mình nói lại một lần nữa, thật ra đối với đa số người Trung Quốc và người Hoa, họ chỉ là quan tâm kinh tế Việt Nam. Về mặt chính trị và lịch sử, đối với họ là không có ý nghĩa. Và mình cũng tin rằng ai đều có thể nhìn thấy, khi người Trung Quốc hay người Hoa nhìn vào Việt Nam, họ đều có mục đích của mình. Khi họ phê bình Việt Nam hay khen người Việt Nam, đều không chỉ đơn thuần là vì ghét hay thích Việt Nam, mà là vì muốn ám chỉ Trung Quốc là tốt hay xấu. Khi họ tìm hiểu Việt Nam, cũng không phải chỉ đơn thuần vì muốn hiểu biết Việt Nam, mà là vì muốn tìm thấy một ví dụ để chứng minh một ý tưởng nào đó của họ. Khi người Trung Quốc nhìn vào hình tượng học sinh Trung Hoa của Việt Nam, vì họ muốn chứng minh rằng văn hóa Trung Quốc vẫn còn sức sống. Khi họ nhìn vào tiên phong cải cách, họ muốn chứng minh rằng quốc gia theo chủ nghĩa xã hội cũng có thể có cải cách chính trị cấp tiến. Khi họ nhìn vào mô phạm Trung Hoa, họ muốn chứng minh rằng loại bỏ chữ Hán cũng có thể gìn giữ văn hóa của mình. Cho nên nếu bạn đã hiểu biết mục đích của họ ở đằng sau là gì rồi, ok, thì sẽ không dễ bị xúc động bởi ngôn luận của họ, tại vì bạn biết trên thực tế họ là nói về Trung Quốc, không phải là nói về Việt Nam.